Hello, xin chào anh em nha. Hôm nay về được thêm mớ cá zip. Cá zip dành cho các anh em săn chẽm, săn biển nha. Lần trước anh em nào có hỏi mình là có con size lớn 20g gì không, thì hôm nay là về được size 20g nè. Được nhiều màu sắc luôn. Anh em nào đã từng đi biển đánh chẽm, đánh ngát mà xài mồi zip thì không thể bỏ lỡ nha. Bằng giá hết tất cả các loại size nha các anh em. Đây, phiên bản lưỡi zip thì được trang bị hai lưỡi nha, lưỡi đầu và lưỡi đuôi nha các anh em. Có lông tơ luôn nha. Kim tuyến mấy triệu à. Cá zip 20g, 20g. Siêu đẹp, siêu xịn sò nha.